Xin chào mọi người. Mình có một thứ rất muốn cho mọi người xem. Để mình lấy ra cho các bạn xem nhé. Đây. Trên tay mình ở đây đang có hai thứ. Một chiếc kim móc len trị giá 5.000 đồng và một cuộn len trị giá 8.000. Và câu chuyện ở đây là vào thời điểm năm nhất, khi mà mình đang đi quân sự, thì tại một khu quân sự cũ kỹ có một cô bé đang loay hoay tập móc từng cái mũi len đầu tiên. Và trước khi kể cho các bạn nghe về diễn biến tiếp theo của câu chuyện này thì mình xin phép được giới thiệu một chút. Mình tên là Thạch Ngọc Phương Anh. Mình đang là sinh viên năm cuối trường Đại học Ngoại thương, ngành ngôn ngữ thương mại. Và trong năm học vừa rồi thì mình có rất là cố gắng và đã đạt được danh hiệu là một trong 20 sinh viên tiêu biểu xuất sắc nhất toàn trường. Và ngoài ra mình cũng có một số kinh nghiệm liên quan tới làm việc với JICA, bất động sản hay là VJCC. Và nếu mà những thông tin này về mình còn khó nhớ thì các bạn chỉ cần nhớ về mình với một thông tin duy nhất thôi. Mình là người mở đường cho những tỷ phú đô la tiếp theo của Việt Nam. Nghe rất là khó tin đúng không mọi người? Chính mình cũng không tin cơ mọi người ạ. Nhưng mà mọi người hãy suy nghĩ rằng nhé, có điều gì chắc chắn cho việc là chúng ta sẽ không thể trở thành những người mà chúng ta muốn không? Không có điều gì có thể chắc chắn được. Và chúng ta cũng không chắc chắn được là tương lai mình sẽ trở thành một người như thế nào mà. Cho nên việc duy nhất mà chúng ta cần làm đó là không ngừng bước tiếp. Vậy, chia sẻ tiếp về hành trình móc len của mình từng ngày. Mình cũng không ngờ rằng là một chiếc kim móc nhỏ như thế có thể tạo nên cho mình một cái thu nhập lên đến 9 chữ số đến hiện tại. Và các bạn khoan hãy nghĩ về cái doanh thu đó nhé. Cái sự bứt phá của mình ở đây nó rất từ những điều rất nhỏ bé. Mỗi ngày mình tìm hiểu làm thế nào để móc len cho cái mũi móc nó đẹp hơn. Mình tìm cách quay video làm sao cho nó đẹp. Và mình tìm cách xây dựng video trên TikTok để có thể thu hút khách hàng nhiều nhất có thể. Và từng bước một như thế đã có tiệm len của Thạch ngày hôm nay. Và có một câu chuyện mà mình rất muốn chia sẻ đến với mọi người là hồi xưa ấy, mình có nuôi một em chó. Và đó là em chó đầu tiên của mình. Lúc mà mình đang ngồi ăn cơm như thế này thì không may em ấy đã bị bắt ngay trước mặt mình, mà mình có đuổi theo họ nhưng mình không thể lấy lại em ấy về. Và bởi vì từ hồi nhỏ thì gia đình mình cũng là ăn chay, và mình đã ăn chay từ năm lớp 1 cho đến hiện tại. Thế nên mình nghĩ là mình đã có một cái tình thương rất sâu sắc đối với tất cả những bạn động vật. Và khi mà hồi còn nhỏ mình nhìn thấy những cái hình ảnh mà các em ấy bị bỏ rơi, bị bạo hành chẳng hạn, thì mình rất là buồn. Nhưng mà mình lại không thể làm gì được, bởi vì lúc ấy mình chưa có một cái nguồn lực nào trong tay cả. Và nếu mà lúc ấy mình bỏ cuộc cái tiệm len này, mình nghĩ rằng bây giờ khởi nghiệp khó lắm rồi. Ngoài cái tiệm len của mình ra thì còn rất nhiều những tiệm len khác đang nổi mà mình làm sao cạnh tranh được với họ. Nếu mà mình nhụt chí từ lúc đấy sẽ không có tiệm len của Thạch ngày hôm nay, và sẽ có ít đi những bữa ăn, những mái nhà dành cho những em chó hay những động vật bị bỏ rơi như thế này. Và đó là câu chuyện đầu tiên mình muốn nói với các bạn. Các bạn có biết đến hiệu ứng cánh bướm không? Mình đã nghĩ đến nó là mỗi một cái đêm mình thức thêm một chút để mình móc len, hoặc là những cái chuyến xe do chính mình tự tay ship cho các bạn ấy, hoặc là chính những cái bông hoa này mình tự móc. Một thứ rất đơn giản nhưng mà nó lại gián tiếp làm cho những cái cuộc sống của những em này trở nên tuyệt vời và tốt đẹp hơn. Đó là việc bứt phá từ những điều nhỏ bé. Và câu chuyện thứ hai của mình, chúng ta có hình ảnh một người siêu nhân ở đây. Không biết là ai từ hồi nhỏ hay choàng một cái chăn đằng sau lưng và coi mình như là một người siêu nhân không nhỉ? Chính mình cũng như thế các bạn ạ. Và không biết có ai ở đây là mong muốn được trong tương lai trở thành những cái người bác sĩ cứu người hay là một kỹ sư để có thể tạo nên những cái tòa nhà rất to lớn, những công việc có thể giúp ích cho xã hội thật nhiều không? Mình hồi nhỏ cũng như thế. Mình mong muốn trở thành một bác sĩ cứu người, tuy nhiên thì vì một vài lý do cho nên là đã đưa đẩy mình vào trường Đại học Ngoại thương. Nhưng mà mình vẫn rất muốn tiếp tục cái ước mơ đấy của mình. Và mình đã chọn trở thành một chuyên viên tư vấn tài chính và bảo hiểm tại một công ty bảo hiểm nhân thọ tại Việt Nam khi mới chỉ là sinh viên năm 2. Và các bạn sẽ thắc mắc là cái công việc tư vấn bảo hiểm của mình và công việc bác sĩ thì nó có liên quan gì đến nhau nhỉ? Nó thực sự rất liên quan. Cái công việc của mình cũng nghĩ nó sẽ là một cái người siêu anh hùng với sứ mệnh bảo vệ những ước mơ cho những người mà chưa có nhiều kiến thức sâu về bảo hiểm và bảo hiểm nhân thọ ấy.
thì bảo hiểm là một cái thứ mà sẽ giúp cho chúng ta vượt qua những lúc khó khăn khi mà chẳng may chúng ta gặp phải rủi ro. Còn bảo hiểm nhân thọ là thứ giúp cho chúng ta, ví dụ công ty sẽ giúp chúng ta chi trả tiền viện phí khi mà gặp những cái rủi ro liên quan đến sức khỏe, hoặc là như cái tai nạn đứt dây chằng của các bạn vừa nãy chẳng hạn. Đó, và từ những cái kinh nghiệm, những cái lần mà mình ngồi mình đọc từng cái điều khoản về bảo hiểm, mình tìm hiểu kỹ, mình còn đi thi cả chứng chỉ bảo hiểm của Bộ Tài chính nữa, thì những cái kiến thức đấy của mình đã có thể giúp cho rất nhiều khách hàng vượt qua những lúc khó khăn và không phải bán tài sản đi chỉ để chi trả tiền chữa bệnh. Và những cái sự cố gắng của mình đã khiến mình có thể trở thành một trong những người trẻ nhất tập đoàn và được đứng trước rất nhiều anh chị cô chú để chia sẻ về kinh nghiệm. Mình được làm những điều mình muốn. Từ những cái kiến thức về y tế của mình, về sức khỏe tài chính của mình có thể giúp cho rất nhiều gia đình vượt qua những lúc khó khăn. Và ví dụ như hình ảnh này là ngay hôm kia thôi là mình đã được đi học và trải nghiệm tại Bệnh viện Phương Đông, là một trong những bệnh viện tốt nhất tại Việt Nam. Và từ những cái trải nghiệm ấy, mình đã có thể giúp cho rất nhiều người có một cuộc sống tốt đẹp hơn. Trong đó thì mọi người có thể biết là ví dụ như cái thẻ sức khỏe này của mình, từ một người khi còn là sinh viên năm 3 thì mình đã dành toàn bộ tiền tiết kiệm đi du lịch để mình mua cho bản thân và gia đình một tấm thẻ bảo hiểm và một cái hợp đồng. Và mình nghĩ đó cũng là một cái hành động mình bứt phá khỏi những định kiến về bảo hiểm nhân thọ khi mà mình là một người Việt Nam. Và có một câu chuyện nữa là chú mình cũng là một trong những khách hàng của mình, thì chú mình có bị đột quỵ. Và mọi người biết rằng đột quỵ là một trong những căn bệnh hiểm nghèo và chữa trị tốn cực kỳ nhiều tiền, hàng trăm triệu cho đến 1 tỷ. Mà trong khi đó đột quỵ chỉ là xảy ra vào đúng một khoảnh khắc nhỏ thôi. Và lúc ấy cô mình là vợ của chú ý thì đã khóc với mình ở trong bệnh viện và nói với mình rằng là cô thực sự rất là lo lắng. Con của cô chú thì sắp ra đời, bây giờ chú thì đột quỵ mà có 50% khi mà phẫu thuật thì sẽ trở thành người thực vật. Vậy thì mình mới an ủi cô là bây giờ thì về tiền viện phí thì cô không phải lo, bởi vì đã có hợp đồng bảo hiểm này rồi. Còn về phần chú thì với sự đồng hành của các bác sĩ, cả mình, cả công ty, với một cái phương pháp điều trị và một cái phác đồ mới, thì sau 1 tháng chú đã có thể trở thành một người bình thường, đi lại có một cuộc sống sinh hoạt bình thường. Và chính lúc đấy mình đã nhận ra rằng có thể là mình không mặc áo blouse trắng, mình không đeo ống nghe, nhưng mà từ chính những cái điều mình mong muốn, sự làm nghề với một cái tâm, thì mình đã có thể bảo vệ gia đình chú mình. Đó là một điều mình rất mong muốn các bạn có thể quan tâm đến sức khỏe nhiều hơn, quan tâm đến tài chính của gia đình mình nhiều hơn. Và sự bứt phá ở đây đôi khi nó chỉ là các bạn chuẩn bị cho tương lai của mình và không đánh giá thấp những rủi ro. Vâng, và qua 2 câu chuyện vừa rồi thì cái điều mình mong muốn nhất là các bạn sau buổi TEDx này, các bạn sẽ làm gì? Mọi người có biết đến thông điệp này không? Nó đã xuất hiện rất nhiều, đặc biệt là trong năm nay, ở những cái băng rôn ngoài kia chẳng hạn. Kỷ nguyên vươn mình. Đây không phải là một thông điệp chỉ dành cho những nhà chính trị gia hay là những nhà lãnh đạo lớn, mà thực sự là nó dành cho tất cả người dân và những bạn trẻ đang ngồi trong khán phòng ngày hôm nay. Kỷ nguyên vươn mình thì mình xin phép nói với các bạn một điều là Việt Nam đang bước vào cái thời kỳ này, và mình xin phép được tóm gọn nó thay từ kỷ nguyên bằng từ thập kỷ vươn mình. Tại sao lại là thập kỷ nhỉ? Thập kỷ thì có nghĩa là 10 năm. Thực sự là chúng ta chỉ còn 10 năm duy nhất trước khi Việt Nam bước vào giai đoạn già hóa dân số. Chúng ta đang ở trong chương cuối cùng của thời kỳ dân số vàng. Và nếu mà chúng ta không thật sự bứt phá lên và hóa rồng trong 10 năm tới, thì Việt Nam sẽ gặp phải một thử thách lớn và rất nguy hiểm. Đó chính là chưa giàu đã già. Nếu mà các bạn sau này, các bạn bằng lòng với mức lương 10 triệu, 15 triệu, các bạn ok với việc là đẩy AI suy nghĩ thay mình trong tất cả mọi việc, các bạn có trong mình cái tư duy giống như một cái trend trên TikTok mà đang nổi ấy, là sống một kiếp người bình an là được ấy, thì đất nước của chúng ta khi ấy, chúng ta sẽ không thể trở thành một cái thế hệ để đất nước có thể dựa vào. Và cái hậu quả của việc một đất nước mà bước vào thời kỳ dân số vàng, dân số già mà không có cách để xử lý, thì chính chúng ta sẽ đi thụt lùi. Và chính các bạn và con cháu bạn sau này sẽ là thế hệ phải hứng chịu những cái hậu quả như thế. Như vậy thì chúng ta có cách nào để vượt qua nhỉ? Mình muốn chia sẻ với các bạn 3 bước ngắn gọn.
Mình đã ước là có người nói với mình sớm hơn khi mình còn học cấp 3. Mọi người thường nói là cái kỳ thi trung học phổ thông vào đại học ấy là một cái bài toán quan trọng nhất đời người, đúng không? Nhưng mà không, đó chỉ là cái điều kiện cần để các bạn bước tới một cái bài toán quan trọng hơn: chọn ngành học và xác định sự nghiệp. Đây là một cái bước để các bạn có thể trải qua cái thời kỳ 10 năm tới một cách tốt hơn. Ở đây có 3 bước. Nghe có vẻ khô khan nhưng đây chính là công thức đưa các bạn đến với sự tự do sau này. Đọc đề bài có nghĩa là các bạn tìm ra cái mục tiêu. Các bạn sẽ xem là trong 10 năm tới, ngành nghề nào sẽ là những cái công việc mà có sự biên độ phát triển lớn và cho mình một cái mức thu nhập rất là tốt. Cái đề bài ở đây nghĩa là các bạn chọn ngành không phải là mình thích ngành gì nhỉ, mình thấy ngành này nổi nhỉ, mình sẽ vào ngành đó, hoặc là mình sẽ chọn ngành theo bố mẹ mình thích thôi, mình không quan trọng cái nghề đó, không quan trọng cái ngành đó. Các bạn cần tìm hiểu kỹ về cái đề bài. Và đến bước 2 nghĩa là khi mà đã chọn được cái ngành nghề mà sẽ phát triển trong tương lai rồi ấy, các bạn xem mô tả công việc của cái ngành nghề đó là gì, cái JD của họ là gì, và những cái kỹ năng đó sẽ là cái cách giải cho bài toán của các bạn. Những cái kỹ năng ở bước 2 này các bạn sẽ học nó, các bạn sẽ trau dồi nó khi mà các bạn vào đại học. Và môi trường đại học sẽ là nơi cho các bạn tất cả những cái yêu cầu để các bạn giải được cái đề bài ở bước này. Đó. Đừng để cho sự tầm thường dễ dãi ám ảnh mình. Chỉ có khát vọng và hoài bão lớn về sự sáng tạo thì mới đi được xa và bền vững. Đây là một câu nói là kim chỉ nam của mình, đã giúp mình vượt qua rất nhiều thăng trầm từ trước đến nay. Và mọi người có thể cho bác Trọng của chúng ta một tràng pháo tay thật lớn được không ạ? Mặc dù bây giờ một người lãnh đạo vĩ đại của Việt Nam đã không còn nữa, nhưng những giá trị mà bác để lại vẫn còn sống mãi với thời gian. Và mình cũng phải mất rất nhiều thời gian để có thể hiểu được câu nói này. Sự sáng tạo ở đây không phải chỉ là đơn giản là sự sáng tạo trong nghệ thuật các bạn ạ, mà nó chính là sự bứt phá, chính là chủ đề TEDx của chúng ta ngày hôm nay. Bứt phá, sáng tạo ở đây là các bạn bứt mình lên khỏi những tư duy cũ, khỏi con người cũ để tiến đến những giá trị tốt đẹp hơn. Và mình tin rằng có những lúc con đường của chúng ta sắp tới sẽ có rất nhiều khó khăn, nhưng mình chúc cho tất cả chúng ta luôn luôn có bản lĩnh và sức mạnh để vượt qua. Mệt cũng được, nhưng đừng bỏ cuộc. Đi chậm cũng được, nhưng mà đừng có dừng lại. Và mình tin rằng sắp tới chúng ta sẽ là những con người có thể đưa Việt Nam và chính cuộc sống của chúng ta đến một tương lai tốt đẹp hơn. Cảm ơn mọi người ạ.